Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Khi rửa mặt vào ban đêm, cô bé bên kia cửa gửi tin nhắn cho tôi. Chị ơi, tôi sợ bố tôi bắt tôi thức dậy vào nửa đêm để ăn bí ngô. Tôi cười hỏi, bạn không thích ăn bí ngô? Không phải là bố lén bỏ thuốc rồi. Hắn cắt đầu mẹ và em trai, cho vào nồi nấu. Nói là đang cắt bí ngô. Nấu bí ngô cho tôi ăn. Tôi giật mình, gọi nhanh và hỏi cô ấy đừng đùa với chị gái. Những gì bạn nói có đúng không? Cô bé gửi một video. Nó được chụp từ phòng ngủ về hướng nhà bếp. Bên ngoài tối lắm. Trước bếp ga có 3 nồi hầm. Hấp dẫn. Một bóng đen cao lớn huýt sáo. Dùng thìa khuấy nồi. Một bên khuấy một bên đếm một của bí ngô. Khi 2 của bí ngô đến món thịt hầm thứ 3, hắn nhìn xuống một cái. Còn một của bí ngô nữa, ở đâu? Sau đó hắn nhìn về phía phòng ngủ. Video dừng lại. Tôi gửi tin nhắn cho cô ta ngay lập tức. Tôi sẽ gọi cảnh sát cho bạn. Gọi nghiệp vụ lên đây. Tôi đã gọi cảnh sát trước. Lại đi liên hệ với nghiệp vụ. Kết quả là vì lần trước tôi phản ứng với nghiệp vụ, nói xử lý rác thải cộng đồng không kịp thời, bởi vì quá lớn đã cãi nhau với họ một trận. Nghiệp vụ không trả lời điện thoại của tôi. Sẽ mất một lúc để cảnh sát đến. Bên kia nghiệp vụ tôi lại không liên lạc được. WeChat cũng không trả lời tôi. Cô bé gửi tin nhắn. Tôi lén trốn đi. Bố đang tìm tôi. Tôi trấn an cô ta trốn xong rồi. Điện thoại chuyển sang im lặng rồi. Không đợi chú cảnh sát đến. Mê mơ. Tôi đang ở trong tủ quần áo. Mỗi lần trốn ở đây, bố tôi không thể tìm thấy tôi. Tôi đã gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu của 7 tòa nhà. Nghiệp vụ có không? Không ai quay lại giờ này. Mọi người đều ngủ rồi. Tôi lại hỏi ai có thể giúp tôi liên hệ với nghiệp vụ. Vừa gửi đi không lâu, trong nhóm có người hỏi tôi có chuyện gì vậy, đại đó có việc gì không? Là anh Phong sống bên cạnh. Trước đây tôi có tranh chấp với nghiệp vụ, bị đến nhà bắt nạt Phong ca không thích. Giúp tôi tôn trọng anh ấy. Tôi đã không nói thật với anh ta, theo tính khí của hắn. Tôi sợ anh ta đi thẳng đến cửa đối diện xảy ra chuyện gì đó. Tôi do dự một chút, có chút tình huống. Tôi muốn nghiệp vụ lên xem. Phong ca nhiệt tình nói chuyện gì vậy? Bạn nói với tôi, nếu thuận tiện, tôi sẽ xử lý cho bạn. Sau đó trong nhóm lại có người nói câu, mọi người đều là hàng xóm, có chuyện gì thì nói đi. Không được, tôi đi qua một chút. Người nói chuyện là Hắc Dương. Nhìn, hắn là cửa đối diện của tôi, vừa mới cắt đầu vợ con. Khi bí ngô nấu chín, Hắc Dương hỏi tôi nói chuyện. Hàng xóm gọi nghiệp vụ làm gì? Rắc rối quá, nó sẽ làm phiền tôi. Các con tôi đều ngủ rồi, đánh thức họ thì không tốt đâu. Nếu là chuyện nhỏ, tôi sẽ giúp bạn xem liệu pháp cuối cùng. Hắn lại rất nghiêm túc hỏi một câu, bạn có nghe thấy gì đặc biệt không? Phải lên nghiệp vụ. Tôi nghĩ rồi, làm thế nào để tạo ra một lý do hợp lý, chống lại sự nghi ngờ của người bố đối với tôi. Lý do này cần hợp lý đến mức nghiệp vụ phải lên, cho nên không thể là bóng đèn hỏng, điều nhỏ như điều chỉnh điện. Suy nghĩ một chút, tôi bình tĩnh đến mức khí tự nhiên của nhà tôi dường như bị rò rỉ. Trong nhà có mùi nghiêm trọng như vậy, tôi sẽ đến ngay. Hãy để nghiệp vụ đến, tôi cũng không chắc có phải không? Hắc Dương lạnh lùng nói không cần làm phiền nghiệp vụ nữa. Tôi sẽ đi xem giúp bạn. Nếu nó bị rò rỉ, sau đó yêu cầu nghiệp vụ tắt van đường ống, không mất nhiều thời gian đâu. Tim tôi đập thình thịch. Hắc Dương lại hỏi hàng xóm sao không nói chuyện. Mở cửa đi, tôi đang đến đây, đừng hoảng sợ. Hắc Dương tự hỏi chuyện gì đã xảy ra. Rò rỉ khí gaxi không phải trò đùa. Lúc này chị Mai ở tầng dưới đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Bạn đang nói dối à? Bạn gọi nghiệp vụ lên đây hoàn toàn không phải là tự nhiên. Rò rỉ không khí, bạn có nghe thấy không? Nghe gì? Bạn đừng giả vờ là gia đình 5 người đối diện với bạn. Vợ chồng 2 người có 3 đứa con. Họ sống trên lầu tôi. Vừa rồi rất to. Đó là âm thanh cắt xương. Bùm, bùm, tôi vừa bị đánh thức. Mới thấy bạn gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi trả lời cô ấy ngay lập tức. Bạn nói đúng, tôi muốn nghiệp vụ lên đây. Không phải vì khí tự nhiên. Tôi đang tắm. Bên kia cửa có động tĩnh gì tôi không nghe rõ. Nhưng cô bé nhà họ nói chuyện riêng với tôi. Nói rằng bố cô ta đã giết em trai và mẹ cô ta. Đầu được cắt ra và hầm như bí ngô. Bên chị Mai cho thấy nó đang được nhập. Phải mất một thời gian dài mới gửi được một tin nhắn. Giống như những gì cô ấy có thể làm. Đừng quan tâm nữa, chờ cảnh sát tới. Bạn cũng không thể giúp gì được. Tôi hỏi. Bạn có biết gì không? Chị Mai lại do dự một lát nữa. Cho bạn xem đi. Sau đó bên kia gửi video đến đây. Trong video là Hắc Dương bên kia cửa. Đêm, hắn cầm dao đứng ở hành lang tầng 5 dưới nhà, nhìn thẳng vào mắt mèo. Sợ hãi. 2 tháng trước,
Lúc đó bạn vẫn chưa đến, anh ấy nói tôi gõ cửa nhà anh ấy vào ban đêm. Hắn không ngủ được. Thật sự là có bệnh. Cầm một con dao trước cửa nhà tôi, muốn chém chết tôi. Sau đó nghiệp vụ đến và đưa anh ta đi. Đã báo cảnh sát. Cảnh sát nói anh ta bị bệnh tâm thần. Gửi đến bệnh viện tâm thần rồi. Sau này vợ anh ta đi nghiệp vụ mở giấy chứng nhận. Lại trả lại rồi. Thái quá. Tuần trước vợ anh ấy đến xin lỗi tôi. Hứa với tôi là anh ta đang uống thuốc. Tâm trạng ổn định hơn nhiều. Sẽ không bị bệnh nữa. Tôi nói con cái anh ấy nói với tôi, bố nó lén bỏ thuốc. Không có gì ngạc nhiên, nhưng uống hay không uống thuốc đều là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Không biết nghiệp vụ nghĩ gì. Và đưa ra giấy chứng nhận để vợ anh ta đưa anh ta về. Điều này không gây rắc rối cho chúng ta sao? Ngoài ra còn có một kẻ tâm thần sống ở cửa đối diện. Chuyện lớn như vậy sao nghiệp vụ cũng không nói cho tôi biết? Chị Mai phàn nàn họ mới không nói đâu. Chỉ biết thu phí quản lý nghiệp vụ. Trước khi bạn đến, một cô gái sống một mình đã chết. Bạn cũng không biết. Ba hàng xóm của anh ta cứ ném rác trước cửa nhà anh ta. Hắn cãi nhau vài câu. Kết quả là người phụ nữ đó trực tiếp rút dao giết anh ta. Cô gái kia chính là nhìn thấy nghiệp vụ đi lên. Cửa mới mở. Bị giết trước mặt nghiệp vụ. Bạn mong đợi những kẻ này. Làm sao họ có lương tâm? Ngoài ra, không phải tôi đã cảnh báo bạn sao? Tránh xa cái cửa đối diện ra. Bạn vẫn chơi tốt với họ. Cô gái nhỏ đều khôn ngoan. Gửi tin nhắn cho bạn. Để bố nó thấy. Cũng không thể giết bạn. Lưng tôi lạnh. Đó là khi tôi mới chuyển đến. Nhà vẫn chưa có gaxi. Họ mời tôi đến nhà ăn tối. Ăn chút súp bí ngô. Chờ đã, súp bí ngô. Tôi đã gửi lịch sử trò chuyện trên mạng. Đồng tử co lạnh. Lắc nhẹ hỏi chị Mai. Bạn nói là một gia đình bao nhiêu người? Không phải 5 người. Bạn có nhớ nhầm không? Là 4 người, 2 người lớn, 2 trẻ em. Một trai một gái. Em trai 4 đến 5 tuổi, chị gái 6-7 tuổi. Chị Mai phủ nhận không phải. Là một gia đình 5 người, 2 người lớn, 3 đứa trẻ. Chị gái có một em trai và một em gái. Em trai 4 đến 5 tuổi, em gái mới hơn 1 tuổi. Vẫn đang đi xe tập đi. Khi rửa mặt vào ban đêm, cô bé bên kia cửa gửi tin nhắn cho tôi. Chị ơi, tôi sợ, bố tôi bắt tôi thức dậy vào nửa đêm để ăn bí ngô. Tôi cười hỏi bạn không thích ăn bí ngô. Không phải là bố lén bỏ thuốc rồi. Hắn cắt đầu mẹ và em trai. Cho vào nồi nấu. Nói là đang cắt bí ngô. Nấu bí ngô cho tôi ăn. Tôi đột nhiên nổi lên một nỗi sợ hãi lớn. Mồ hôi lạnh rơi xuống trán. Trong dạ dày càng co giật. Khô liên tục. Bên kia chị Mai cũng nghĩ ra điều gì mời bạn. Ăn súp bí ngô, thật không? Không có gì lạ khi gần đây bạn không nghe thấy. Đứa trẻ trên lầu khóc. Chết. Đừng làm tôi sợ nữa. Trong nhà tôi chỉ có tôi và một đứa trẻ. Tôi thực sự sợ. Chị gái. Không nói nữa, càng nói càng đáng sợ. Đừng lôi tôi vào chuyện này. Tôi đã báo cảnh sát. Không biết có kịp không? Mỗi người đều có mạng. Dù sao thì tôi cũng không giúp được bạn. Cũng không giúp được cô bé đó. Tôi sợ chỉ có mình tôi và một đứa con. Ai quan tâm ai? Hình ảnh tuyệt vời như vậy, thật sự muốn đi xe đến hiện trường xem. Vậy tôi đã mua một chiếc T-Sealer trên một chiếc xe đã qua sử dụng. Chỉ mất 99.000. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes với các cấu hình khác nhau. Lựa chọn nhiều hơn cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa 3 ngày. Nếu có xe cũ cũng có thể đặt hạt dưa bán giá cao. Mua bán xe cũ. Hạt dưa đáng tin cậy hơn. Nhóm Hắc Dương đang thúc giục tôi sao không nói gì nữa. Do gì khí ga không vội sao? Tôi vội vàng trả lời anh ấy. Không dò gì là tôi hỏi nhầm rồi. Giờ ổn rồi, vậy tôi đến để xác nhận nhé. Đừng có vấn đề gì. Tôi ngạc nhiên khi nghe vậy, đang cố ngăn hắn lại. Cô bé gửi tin nhắn cho tôi rồi chị ơi. Hình như bố tôi không còn ở nhà nữa. Ông ấy vừa gửi xong tin nhắn, tôi nghe tiếng mở cửa ở hành lang. Nhắc vào tay nắm cửa để xoay. Sau đó kim loại trên cửa mở ra. Một tiếng bước chân buồn tẻ vang lên. Dừng lại trước cửa nhà tôi. Bố tôi thực sự mất tích. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Tôi ngạc nhiên, mắt mèo bên ngoài hành lang tối đen như mực. Không thấy gì cả. Có người cố tình chặn mắt mèo của tôi. Nhưng tôi vẫn có thể cảm thấy có ai đó ngoài cửa. Bởi vì đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang sáng lên. Sau đó là một tiếng va chạm. Âm thanh của mật khẩu được đánh thức. Nút khóa mật khẩu tương ứng. Mở khóa thất bại. Người dùng bất hợp pháp. Mật khẩu bị nhấn tổng cộng 11 lần. Mật khẩu thông thường là 6 chữ số hoặc 8 chữ số. Tôi cố tình đặt mật khẩu thành 11 chữ số. Hơn nữa thường xuyên đổi một lần. Ngay cả khi ai đó thường có những kỷ niệm mới, cũng không thể nhớ chính xác như vậy. Và khi tôi về nhà tối nay, tôi vừa thay mật khẩu mới.
Vậy, mật khẩu mà người ngoài cửa nhập vẫn không đúng. Nỗi sợ hãi của những người sống sót làm cho cả người tôi căng thẳng lên. Cách cửa có thể bị kẹt khoảng 2 phút. Có tiếng gõ cửa. Tôi không dám phát ra tiếng. Ngoài cửa có tiếng động. Là tôi. Sau đó giày keo bị xé ra gai một tiếng. Mắt mèo nhìn ra. Lần này cuối cùng cũng có thể nhìn thấy. Dưới đèn hành lang là Phong Ca đứng ngoài cửa. Trong tay hắn cầm một đám cách nhiệt màu đen nhàu nát. Nói chuyện với anh Phong. Tôi nhanh chóng gọi một tiếng Phong Ca. Không biết ai đã dán mắt mèo cho bạn bằng thứ này. Tôi xé cho bạn rồi. Tôi hỏi anh ta có thấy ai ở cửa nhà tôi không? Không, tôi vừa thấy bạn trốn bước trong nhóm. Nghĩ rằng bạn có thể có việc gì đó không tiện nói trong nhóm. Có chuyện gì vậy? Âm thanh trong điện thoại. Tôi nhìn xuống. Cô bé bên kia lại gửi tin nhắn. Bố vẫn chưa về. Cuối cùng nói thêm một câu nữa. Muốn mua hạt dưa xe thì đáng tin cậy hơn. Người ở nhà là có thể chọn. Trái tim tôi đập thình thịch. Lập tức nói với anh Phong rằng người hàng xóm bên kia cửa bị điên. Giết vợ và con trai hắn. Hắn đang trốn trong hành lang. Quay về phòng đi. Tôi nói xong nhưng bên ngoài không có bất kỳ phản hồi nào. Tôi đột nhiên cảm thấy rất khác thường. Đèn trên hành lang cũng tối. Tôi lại nhìn ra từ mắt mèo. Đen như mực. Mắt mèo lại bị bịt lại rồi. Phong Ca, tôi thăm dò kêu một tiếng. Không ai trả lời. Sau đó tay nắm cửa di chuyển một chút. Lại là một tiếng gõ mật khẩu vang lên. Vẫn là 11 chữ số. Mở khóa không thành công. Người dùng bất hợp pháp chờ bên ngoài động tĩnh dừng lại. Tôi dán trên cửa. Không có âm thanh bên ngoài. Nhìn ra từ mắt mèo. Lần này không phải là màu đen mà là một màu đỏ. Tin tức của anh Phong trong điện thoại cũng được truyền đến. Mẹ kiếp, có một tên điên ở hành lang mặc áo mưa. Đuổi theo tôi với một con dao, trong mắt đều là máu. Màu đỏ đáng sợ, tôi sẽ trốn ngay bây giờ, mắt đỏ hoe. Tôi chợt nhận ra. Màu đỏ tôi vừa nhìn thấy từ mắt mèo là cái gì? Đó là đôi mắt đỏ nằm trên mắt mèo nhìn vào. Hình ảnh tuyệt vời như vậy, thật muốn lái xe đến hiện trường xem sao. Vậy tôi đã mua một chiếc Tesla trên một chiếc xe đã qua sử dụng. Chỉ mất 99.000. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes với các cấu hình khác nhau. Lựa chọn nhiều hơn cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa 3 ngày. Nếu có xe cũ, cũng có thể đặt hạt dưa bán đầu giá cao. Mua bán xe cũ. Hạt dưa đáng tin cậy hơn. Tôi sẽ cảnh báo bạn ngay lập tức. Bình tĩnh đi, anh ta đang ở ngoài hành lang. Tôi biết. Tôi không hiểu, tôi bình tĩnh lại, chú ngư trong nhóm đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Còn lại bao nhiêu người? Anh ta là nhân viên của tòa nhà, cũng là chủ nhân tầng dưới của tôi. Tuần trước, phòng tôi bị rò rỉ nước làm ngập trần nhà của anh ấy. Tôi đã xin lỗi trực tiếp anh ấy. Hơn nữa hắn cũng không truy cứu. Bình thường có gặp mấy lần. Không thích nói chuyện với tính cách của người khác lắm. Nghiệp vụ của bạn có thể lên xem không? Người bên kia lại bị bệnh. Bệnh gì? Bệnh tâm thần. Nghiệp vụ của bạn mở giấy chứng nhận để anh ta quay lại. Các bạn không biết sao, bây giờ anh ấy đã hết thuốc rồi. Giết vợ và con. Con gái nhỏ của anh ấy gửi tin nhắn cho tôi. Chú ngư im lặng một lúc, cuối cùng gửi tin nhắn cho tôi. Bên kia cửa không có bệnh tâm thần. Anh ấy là một nhân viên văn phòng bình thường. Tôi ngạc nhiên và nhanh chóng phản ứng. Cho chú ngư xem ảnh chụp màn hình chị Mai gửi cho tôi. Chú Dư lại nói với tôi, có một bệnh nhân tâm thần phân liệt trong tòa nhà. Chú Dư không trả lời tôi. Lúc này chị Mai lại gửi tin nhắn cho tôi. Suýt làm bạn sợ chết khiếp. Tôi tự hỏi có chuyện gì vậy? Chỉ sợ hãi. Không phải bạn nói người đối diện giết vợ con hắn sao? Nấu bí ngô hay gì đó. Vừa rồi vợ anh ta xuống tìm tôi, nói cô bé không muốn ngủ vào ban đêm và giận cô ta. Kết quả một người không nhìn thấy lấy điện thoại di động gửi tin nhắn bừa bãi để dọa người. Đã chỉ trích cô gái nhỏ rồi. Cô ấy yêu cầu tôi giúp làm rõ. Tôi làm thật đấy. Vợ anh ấy ngồi trong phòng khách của tôi một lúc. Vừa lên, trong nhóm cũng xuất hiện một tin nhắn. Cố gắng nở nụ cười phóng đại, khóe miệng kéo đến sau tai. Gửi đi, hàng xóm. Thật xin lỗi. Con gái tôi vừa nghịch điện thoại, đã nói một số điều đáng sợ. Nếu gây rắc rối cho mọi người, xin mọi người tha thứ. Thật sự xin lỗi. Tôi đã phê bình nó rồi. Không bao giờ nữa. Hắc Dương lúc này cũng trách. Đã bảo em đừng chiều chuộng nó như vậy. Bây giờ ổn chưa? Lần sau sẽ không nữa. Tôi cau mày hỏi chị Mai. Bạn thật sự thấy vợ anh ta vừa đi lên và đi xuống với anh ta? Anh ấy đã hứa trực tiếp với tôi rằng chắc chắn sẽ ổn thôi. Yên tâm đi. Cuối cùng nói thêm một câu nữa. Muốn mua hạt dưa xe thì đáng tin cậy hơn. Ở nhà là có thể chọn. Tôi có tâm trạng nghi ngờ. Gửi tin nhắn cho cô bé. Bố bạn đâu? Bên kia nhanh chóng trả lời. Bố vẫn chưa về. Mẹ bạn nói bạn đang nói dối. Tôi không có. Tôi không bao giờ nói dối. Bây giờ tôi đang trốn trong tủ. Đầu của mẹ và em trai bị bố cắt, cho vào nồi nấu. Bố muốn nấu 3 của bí ngô. Hắn không tìm thấy, ra ngoài tìm bí ngô rồi. Rồi cô bé gửi một video.
Trong video cô ấy rất cẩn thận. Đi vào bếp. Trong nhà vẫn còn tối đen như mực. Trên bếp ga trong bếp có ngọn lửa màu xanh lá cây. Theo trong nhà màu xanh lá cây thảm hại. 3 cái thịt hầm đã biến mất rồi. Bên trong đang bốc hơi. Cô bé đứng lên và lấy thìa ra. Khuấy một cái ướt trong miếng thịt hầm đầu tiên. Đầu bọc tóc. Miệng lớn. Đun sôi. Sau đó là miếng thịt hầm thứ hai. Đây là mẹ. Đây là em trai. Video kết thúc, tôi lại trốn. Bố vẫn chưa về. Tay chân tôi cứng ngắc. Lúc đó không biết nên miêu tả thế nào. Tình hình hiện tại, trong đầu đã sớm thành một mớ hỗn độn rồi. Không thể tìm thấy bất kỳ manh mối nào. Cảnh sát chắc sắp đến rồi. Trước đây ra cảnh sát đều rất nhanh. Điện thoại của tôi vẫn được nhận tin từ cô bé. Nấu xoàn bí ngô. Chị Mai, tin nhắn lại được gửi đến. Không sao đâu, ngủ sớm đi. Đừng nói chuyện với cô ấy nữa. Cô bé đó cũng rất lo lắng. Tôi đột nhiên không dám trả lời tin nhắn của cô ấy nữa. Chú Ngư đã biến mất một thời gian rồi. Lại đột nhiên hỏi tôi đối diện cửa còn lại mấy người. Bạn đi qua xem một chút. Tôi kinh dị. Cho tôi biết tên tâm thần trong tòa nhà là ai. Vừa rồi anh ta nói cửa đối diện không phải là tâm thần phân liệt. Trong tòa nhà thực sự có một bệnh nhân phân loại tâm thần. Tôi hỏi anh ta, hắn lại không nói thẳng. Bây giờ tôi lại hỏi anh ta, hắn vẫn không nói. Bên kia hiển thị đăng nhập. Nhưng chậm trễ không có tin nhắn nào được gửi đến. Sao lại bị kẹt? Hóa ra là không có tiền điện thoại. Đầu tháng nên tính phí điện thoại. Tôi đang ở trung tâm nạp tiền của Dwinmall. Vừa nhận được phiếu điện thoại 4 tệ. Thật sự quá thơm. Nạp tiền vào tài khoản nhanh. Thuận tiện đến tặng phúc lợi cho mọi người rồi. Trung tâm mua sắm điểm siêu đơn giản và trung tâm nạp tiền. Hoặc bấm trực tiếp vào khu vực bình luận. Nhận phiếu giảm giá tài nguyên cao nhất. Lúc này trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Là Đào Tử trên lầu. Vừa tốt nghiệp đại học. Thực tập gần đây. Mới chuyển đến không lâu. Bình thường thích gửi một số túi biểu cảm thú vị trong nhóm. Đào Tử tò mò dưới lầu nấu gì đây? Thơm quá. Nói chuyện trong nhóm rất thơm. Bạn xuống gõ cửa hỏi xem. Anh ta đang giục Đào Tử đến nhà Hắc Dương xem. Ha ha, cái này không tốt lắm phải không? Có phải hơi quá tham lam không? Không sao đâu, tất cả đều là Hắc Dương không lặn nữa. Hắn không hài lòng ra lệnh cho chú Ngư câm miệng lại. Ha ha, tôi đùa đấy. Nhưng thật sự rất thơm. Không biết bạn làm bằng gì? Bạn đang nấu súp phải không? Bạn nói nhiều quá, làm phiền đến chết, tôi đau đầu quá. Không nói nên lời sao? Tôi đâu có nói gì về bạn, chỉ cần nói rằng bạn nấu ăn ngon. Bạn nấu ăn vào ban đêm vẫn còn hợp lý. Tôi còn giảm cân. Bạn nấu rất ngon, bạn đã bao giờ nghĩ về tôi chưa? Tôi đâu có nói lỗi của bạn. Bạn vội vàng đề nghị gì? Bạn nói ít đi 2 câu, đã nói có thể làm gì? Chỉ nói những điều ích kỷ thôi. Nấu ăn vào ban đêm mà không quan tâm đến cảm xúc của hàng xóm. Nói thử xem. Tôi không quan tâm, các bạn cứ thử xem. Sợ bạn chắc. Tôi sẽ lên đó và giết bạn ngay bây giờ. Cắt lưới đi. Chặt đầu bạn đi. Đào Tử lập tức không dám nói chuyện nữa. Mà là ở trong nhóm, chú Ngư của nghiệp vụ. Chú Ngư cũng không nói gì. Tôi có thể thấy Đào Tử đang hoảng sợ. Bởi vì anh ta lại kết nối với Tắc mấy lần rồi. Chú Ngư, nhìn anh ấy xem, đừng phớt lờ tôi. Tôi sợ nếu anh ta lên đây thì sao? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Buổi tối ở ký túc xá, tôi đột nhiên nhận được tin nhắn của nhóm lớp. Trong phòng số 202, 6 người có thể đặt hàng. Chuyện gì vậy? Vì phòng của tôi là số 202. Trong lòng hoài nghi liền thuận thế bấm vào. Đó là một trang đặt hàng thông thường, cần 6 người để yêu cầu 6 bộ phận. Ngay lúc này, đoàn đã hoàn thành rồi. Khi tôi trở lại nhóm, một số bạn học đang cười, muốn tôi giao hàng tận nhà. Tức giận, tôi trực tiếp chặn nhóm. Nhưng không lâu, trên lầu 302 gửi cho tôi một tin nhắn. Đại Khôn, cậu không thấy rõ, có chuyện lớn rồi. Tôi nghi ngờ, hỏi trực tiếp chuyện gì đang xảy ra. Sau đó, tin nhắn 302 được đánh dấu từng cái một. Tòa nhà ký túc xá số 3 có người. Phòng 401 trên lầu đặt hàng giống như bạn. Mấy bạn học cũng cho rằng là nói đùa. Chụp xong rồi, sau đó, phát hiện ra phòng 401 đã bị ngắt kết nối. Lúc này cảnh sát đang xử lý. Nghe nói hung thủ là hàng xóm. Toàn bộ ký túc xá đã bị phong tỏa. Mau trốn đi nơi khác đi, hoặc là chạy. Tôi nhìn vào thông tin này và chết lặng. Tôi có thể trốn ở đâu? Không phải nói ký túc xá đều bị phong tỏa sao? Và vội vàng chạy ra ngoài. Nếu kẻ giết người ở ngoài kia thì không phải chạy là tốt. Đồng thời nghĩ có thể đến phòng ngủ 302. Nhưng đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi và 302 không quen. Nửa đêm, anh ấy rất muốn giúp tôi chạy trốn. Và kẻ giết người không bị buộc tôi, hắn cũng có thể là hung thủ. Bình tĩnh ngay. Muốn xem ai gửi sản phẩm đó. Tôi không thể tìm thấy liên kết đó. Có phải là đã xóa rồi? Nghĩ trước nghĩ sau, tôi quyết định nhờ cảnh sát giúp. Dù sao đây cũng là ký túc xá mới xây, mọi người đều vừa mới chuyển đến. Các bạn học đều không quen, cho nên tôi vội vàng hỏi một câu trong nhóm. Có ai trong số các bạn chưa ngủ không? Tôi muốn gọi cảnh sát. Ai giúp tôi gọi cảnh sát? Tôi cũng bị người bán hàng đe dọa.
Phòng 101 trả lời tôi ngay lập tức. Cảnh sát vừa rời khỏi chỗ tôi, chắc là sắp đến chỗ bạn rồi. Rồi tôi nghe thấy tiếng chuông cửa. Tôi chạy tới nhìn vào mắt mèo. Một cảnh sát mặc đồng phục, cảnh sát của chúng tôi đang làm việc. Vui lòng khóa cửa ra vào và cửa sổ, đừng ra ngoài. Tôi trực tiếp hỏi anh ta có phải là người trên lầu không. Chuyện của hàng xóm vẫn chưa bắt được hung thủ sao? Hắn hung hăng nhìn tôi, xin đừng nói lung tung. Tin tức chúng tôi không công bố đừng lan truyền bừa bãi, ảnh hưởng đến trật tự. Nói xong hắn quay người phóng đi. Nhìn vào lưng hắn, tôi đang suy nghĩ. Trong đầu cũng xuất hiện một nghi vấn. Cảnh sát xử lý vụ án không phải cần 2 người làm theo nhóm sao? Sao chỉ có một mình hắn? Khi tôi nghĩ về nó, tôi đột nhiên nhận ra có lẽ cảnh sát cũng không hoàn toàn đáng tin cậy. Lập tức gọi điện thoại báo cảnh sát để xác minh. Kết quả đối phương nói sẽ chuyển cho cảnh sát tuần tra bảo tôi chờ. Vừa cúp máy, 302 lại gửi tin nhắn cho tôi. Vừa rồi cảnh sát cũng đến tìm tôi. Bạn đã giải thích tình hình của bạn cho anh ấy chưa? Tôi nghĩ rồi, cẩn thận trả lời xem anh ta có phải là cảnh sát giả không. Không phải cảnh sát không thể làm việc một mình sao? 302 lập tức đi trả lời tôi xử lý vụ án là không được, nhưng nếu đến thông báo thì có thể. Tôi sửng sốt. Chẳng lẽ là tôi hiểu lầm rồi sao? 302 lại gửi một tin nhắn nữa. Ký túc xá của chúng ta đều bị phong tỏa, cậu không phát hiện sao? Chắc là cảnh sát can thiệp mới có ảnh hưởng lớn như vậy. Tôi quay lại nhóm ký túc xá xem. Quả nhiên nhóm ký túc xá đều hoàn toàn phong tỏa. Và ngay lúc này, chuông cửa của tôi lại kêu, vẫn là cảnh sát đó. Tôi vừa định mở cửa, anh ta mở miệng và hét: đừng làm bạn nữa được không? 110 gọi cũng là chuyển cho tôi. Tôi đã bảo anh ở nhà và ngủ. Sau một lời phàn nàn, hắn giận dữ quay đi. Và tin nhắn tiếp theo của 302, nó làm tôi hoảng sợ hơn. Cảnh sát đang rất bận, tốt nhất đừng gây rối với họ. Theo tình hình mới nhất tôi biết được, hàng ở phòng 401 trên lầu là do hàng xóm tự lấy. Câu trả lời của 302 khiến tôi chiến lạnh toát. Tại sao lại xuất hiện chuyện điên rồ như vậy? Ban đầu là người hàng xóm tốt, đột nhiên hóa thân thành người điên. Cái quái gì vậy? Tôi cũng sẽ bị hàng xóm mắng sao? Vì vậy, không có kẻ giết người phải không? Chẳng lẽ người dùng đặt hàng sẽ hóa trang thành kẻ giết người? Khi tôi tỉnh lại, nhìn thấy 101 gửi tin nhắn mới trong nhóm. Cảnh sát đi rồi, cửa tầng 1 cũng bị khóa, không ra được. Câu nói này của hắn, thoạt nhìn có vẻ như đang thông báo tình hình hiện tại, nhưng tôi lại đọc được một ý nghĩa khác. Hắn đang thông báo cho người khác có thể tấn công tôi. Nếu 101 nói đúng, vậy thì toàn bộ tòa nhà là một căn phòng bí mật khổng lồ. Và như 302 đã nói, hàng xóm chụp ảnh tôi sẽ trở thành kẻ giết người. Vì vậy, bây giờ chắc hẳn họ đã nhắm đến số phòng 202 rồi. Và tôi có thể chạy trốn ở đâu? Cho đến nay chỉ có 302 giúp tôi, nhưng tôi không biết 6 người nào chụp ảnh tôi. Nếu trong đó có 302 thì sao? Tôi nghĩ đi nghĩ lại, tôi quyết định gọi cảnh sát một lần nữa, muốn làm mọi thứ rối tung lên, bị đưa đến đồn cảnh sát, ít nhất là an toàn. Nhưng ngay lúc này, trong nhóm lại hiện lên một tin nhắn. Tôi thấy 602 trên tầng cao nhất gửi tin nhắn cho tôi. Cậu không ra ngoài à? Đừng ra ngoài, đi thì phải chết. Tôi ngạc nhiên, trong ấn tượng của tôi cũng không có giao điểm gì với anh ta, thậm chí chưa gặp mặt. Hắn đột nhiên gửi cho tôi tin nhắn này, nghĩa là sao? Tôi vội vàng hỏi lại anh ta tình huống thế nào. Cô biết gì không? Có, nhưng không nhiều. Bạn nói cho tôi biết trước, có phải có hàng xóm luôn khuyên bạn nên rời đi không? Mở cửa nhà. Tôi ngạc nhiên, đây không phải là điều 302 luôn làm sao? Nhưng tôi không chắc chuyện 602 muốn giúp tôi hay là có ý khác. Cũng đang do dự không biết có nên nói thật với anh ấy không. Và anh ấy gửi cho tôi một tin nhắn là 302 phải không? Bởi vì tôi có lịch sử trò chuyện. Đơn hàng nào là anh ta gửi đi. Sau khi đơn hàng kết thúc, anh ấy đã xóa nó. Nói xong anh ta gửi đến một ảnh chụp màn hình. Lưng tôi lạnh buốt. Quả nhiên trên ảnh chụp màn hình gửi liên kết đơn hàng đó đúng là 302. Tôi đoán không sai, hắn quả nhiên có vấn đề. Nhưng chuyện này có liên quan gì đến 602? Hắn chắc chắn có mục đích khác. Nghĩ một chút liền hỏi hắn, tại sao bạn muốn lưu lịch sử trò chuyện? Không chỉ vì tò mò, bởi vì tôi sống trong khu phố này chỉ để điều tra những gì đã xảy ra tối nay. Chuyện gì vậy? Hắn hình như đã sớm biết đêm nay sẽ xảy ra chuyện. Anh có biết là có người sẽ hại tôi không? Anh ấy cũng gửi liên tục vài tin nhắn để giải thích. Không, nhưng tôi biết hôm nay sẽ xảy ra chuyện, bởi vì hôm nay hàng năm đều xảy ra chuyện. Tôi đang điều tra vị trí hắn biến mất khỏi ký túc xá này hôm nay năm ngoái. Ngay cả cảnh sát cũng không thể tìm ra manh mối nào. Và đêm trước khi hắn biến mất, anh ấy đã gửi tin nhắn cho tôi. Nội dung là ảnh chụp màn hình, đó là sản phẩm được anh ta đặt hàng. Tôi thật ngu ngốc, tôi không biết tòa nhà này chuyện kinh khủng như vậy đã xảy ra. Tôi cũng nhớ những lời anh ấy cảnh báo. Vậy tại sao tôi không thể chạy trốn? Con nói tôi ra ngoài thì phải chết, bởi vì bên ngoài không an toàn. Cùng với câu nói này, anh ấy cũng gửi một video. Tôi thấy 6 người, họ đều cầm cột phơi quần áo, dường như đang tổ chức một sự kiện lớn nào đó. Điều khiến tôi run rẩy là có mấy người mặc đồng phục cảnh sát, xem tất cả giống như đang duy trì trật tự của sự kiện này.
Điều này thật đáng sợ, ngạt thở, tôi thậm chí không thể tin vào mắt mình. Và 602 lại gửi một tin nhắn. Bên ngoài đã như thế này rồi, cậu nghĩ có thể thoát được không? Tôi bình tĩnh lại và thấy đây là góc nhìn từ trên cao. Đây là chuyện đang xảy ra. Thảo nào cảnh sát vừa đến cửa, hoàn toàn phớt lờ sự nghi hoặc của tôi, thậm chí không kiên nhẫn, họ đang chờ tôi ra ngoài. Muốn giết tôi, đặt câu hỏi cho 602. Nhưng bây giờ tôi không ra ngoài, chờ họ đến nhà tôi ở ký túc xá. Chẳng phải cũng biết kẻ giám sao? Tất nhiên là không rồi, họ không thể vào nhà anh được. Chờ tôi một chút, tôi có thể tìm ra lối thoát. Một thời gian, tôi không biết liệu tôi có thể hoàn toàn tin tưởng anh ấy không, bởi vì 602 thực sự có lý do, thậm chí còn đưa ra một video khủng khiếp như vậy. Nhưng bên ngoài có thực sự xảy ra chuyện như vậy không? Ngay lúc này, 302 lại gửi tin nhắn cho tôi rồi. Cửa tầng 1 bị khóa rồi, nhưng tôi nghĩ bạn có thể thử một cách khác. Bạn thử gọi cảnh sát xem. Khi cảnh sát đến, cứ cãi nhau, chắc chắn sẽ bị bắt đến đồn. Nhưng tốt hơn là ở đây. Chính xác là những gì tôi đã nghĩ đến. Cách đáng tin cậy nhất để giữ mạng. Chỉ là 602 nói với tôi là sẽ bị đánh. Tôi mới từ bỏ ý nghĩ này. Nghĩ xem nếu 302 thực sự muốn hại tôi, tại sao anh ấy lại cho tôi manh mối? Chẳng lẽ hắn thật sự hy vọng tôi có thể giữ được mạng sống sao? Tôi quyết định thử liên lạc lại với 302, trực tiếp chất vấn anh ta. Đơn hàng mua theo nhóm là bạn gửi đi phải không? Tôi đã biết rồi, nhưng 302 lại có vẻ vô tội. Đó chắc chắn không phải là điều tôi đợi. Ta chờ chính là lời này của hắn. Anh ta trực tiếp ném ảnh chụp màn hình 602 gửi cho tôi. Anh nói không phải anh. Tôi đã biết âm mưu của các người rồi, cũng tìm được cách sống sót. Bạn hoàn toàn từ bỏ đi. Không ngờ 302 lại trực tiếp hỏi tôi ai gửi cho bạn. Ảnh chụp màn hình này là của tôi. Người đó muốn hại anh. Không có bằng chứng. Cậu có bằng chứng gì? 302 gửi cho tôi một vài tin nhắn. Tôi biết bây giờ anh không tin tôi, nhưng tôi không khuyên anh nên tin ai cả. Bởi vì người khởi xướng đơn hàng hoàn toàn không có trong nhóm. Tôi xem mấy câu này có thông tin rất lớn. Những người không có trong nhóm, làm thế nào có thể gửi đơn liên kết đặt hàng nhóm? Tôi vội hỏi anh ta. Sao anh biết nhiều thế? Hắn lại hỏi lại tôi. Bạn nói cho tôi biết ảnh chụp màn hình giả đó là ai gửi cho bạn? Tôi nghĩ rồi. Cả hai, dường như tất cả đều cố gắng để có được một cái gì đó từ tôi. Vậy hãy để họ chiến đấu. Không có gì xấu cả. Cho nên tôi nói với 302 là 602. Nhưng điều tôi không ngờ là 302 lập tức trả lời tôi một câu. Phòng 602 của chúng tôi căn bản không có người ở. Đầu tôi bị nghẽn mạch. Làm sao có thể? Nhưng 302 lại nói một cách chính đáng. Làm sao tôi có thể nói dối bạn? Những người sống trong tòa nhà này là ai? Tôi biết rõ hơn anh. Anh tự xem danh sách thành viên trong nhóm nhé. Bạn xem có 602 không? Tôi quay lại ký túc xá, mở thành viên xem. Quả nhiên không có tài khoản ký túc xá 602. Trái tim tôi lạnh một nửa. 602 rốt cuộc là cái gì? Tôi bấm vào tài khoản của anh ta. Hóa ra anh ấy đã đặt biệt danh của mình, trực tiếp đổi thành 602. Đây là cách ghi chú sau khi tôi thêm bạn bè. Nhìn thấy điều này tôi càng hoảng sợ. Có nghĩa là người này là bạn tốt của tôi. Và tôi kết bạn với anh ấy khi nào? Tất cả là vì đêm nay sao? Nếu danh tính của anh ta đều là giả, điều đó có nghĩa là những gì anh ta nói cũng đều là giả. Lúc này tôi hoàn toàn lạc lối. Chẳng lẽ 302 mới là thật sự muốn giúp tôi sao? Nghĩ tới đây, tôi sẽ gửi cho 302 một tin nhắn. Để yên 602, sao anh lại biết nhiều như vậy? Tôi phải xác định ai mới có thể tin được. Nhưng điều tôi sợ nhất là cả hai đều coi tôi là nạn nhân. Và câu trả lời 302 gửi cho tôi lại khiến tôi bất ngờ. Bởi vì tôi đã sống ở đây hơn 1 năm rồi. Chuyện tương tự đã xảy ra 1 năm trước vào tối nay. Điều này thực sự phù hợp với những gì 602 nói. Tôi lại vội hỏi, chuyện gì đã xảy ra tối nay 1 năm trước? Hỏi xong câu này, tôi đang chờ câu trả lời của 302 với trái tim lo lắng. Tôi đã cảm thấy mọi thứ không đơn giản nữa. 1 năm trước cũng được, tối nay cũng được, đơn hàng bí ẩn đó cũng được. Những người đặt hàng sẽ trở thành cảnh sát. Tất cả đều có liên quan. Chắc chắn rồi, câu trả lời của 302 gần như không khác gì những gì 602 nói. 1 năm trước đêm nay, tương tự, một số người nhấn liên kết đơn đặt hàng và điều tương tự cũng xảy ra. Nhưng anh biết điều kỳ lạ nhất là gì không? Sau bình minh, mọi người gần như quên mất chuyện xảy ra đêm hôm trước. Nói cách khác, cho dù những gì xảy ra tối nay có phi lý đến đâu, sáng mai sau khi thức dậy, mọi người đều hoàn toàn không có ký ức, sẽ giống như người bình thường, trở về cuộc sống cũ. Chuyện xảy ra tối nay, bao gồm cả những người mua sẽ trở thành kẻ giết người. Họ giống như kẻ kiểm soát hơn. Và tôi muốn điều tra, cái gì đang điều khiển đêm nay? Mục đích là gì? Cho nên cậu phải sống, đó là lý do tôi giúp cậu. Xem xong những gì 302 nói, tôi có lẽ hiểu được một chút. 1 năm trước hôm nay thật sự đã xảy ra chuyện lớn. Lúc này 302 lại khăng khăng 602 là một cái căn bản không tồn tại. Vì vậy, tôi nghĩ rất có thể anh ta đứng sau toàn bộ chuyện này. Anh ấy có yêu cầu gì với bạn không? Nếu có thể tìm ra sự thật. Cơ hội tốt rồi. Suy nghĩ thứ hai, tôi nghĩ 602 có thật. Anh ấy bảo tôi đừng rời khỏi phòng ngủ để tôi đợi anh ấy. Chuyện đã đến rồi, tôi chỉ có thể liên lạc với 602. Đại khái nói với 302 một chút. 302 sau khi nghe xong, hãy nói ngay.
Bạn không nhìn thấy những gì anh ta nói có mâu thuẫn không? Nếu cảnh sát và kẻ sát nhân ở cạnh nhau, sao họ không xông vào nhà bạn? Cảnh sát đã đến điều tra bạn, nên việc để bạn ở nhà là một âm mưu. Tại sao anh ấy lại bắt bạn phải chờ đợi? Bởi vì trong khoảng thời gian này, chắc hẳn bạn đang đợi những người đó thức dậy. Tức là những người hàng xóm đã chụp lén bạn, họ sẽ đến bắt bạn. Vì thế bạn phải chạy trốn ngay, chạy về phía nhà tôi. Phải. Anh ấy đã nói những điều này. Tôi vừa phản ứng lại. Đúng, nhưng tôi có thể trốn đi đâu? Chúng tôi chỉ có thể trốn đến nhà 302. Nhưng vào thời điểm này, tôi bắt đầu bình tĩnh lại. Nhìn vào chi tiết tôi đã bỏ lỡ, ví dụ sự không đồng nhất của 602. 302 thì sao? Tôi nhanh chóng đọc qua lịch sử trò chuyện với anh ấy, nhưng tôi ngạc nhiên dừng lại ở một câu anh ấy nói, đảm bảo đủ những gì anh ấy nói. Ngoài ra còn chi tiết mà tôi đã bỏ sót. Trong phòng 302 mà họ đã nói là do tôi đã sống ở đây hơn 1 năm. Rõ ràng tòa nhà ký túc xá này, nó vừa được mở lại cách đây không lâu. Làm sao 302 có thể sống ở đây 1 năm? Để biết được anh ta có nói dối không, tôi gửi tin nhắn đến cho 302, trả lời tôi một câu hỏi. Anh có anh trai không? Giọt mồ hôi rơi trên trán tôi. Khi thấy 302 tôi rất bối rối, một giọt mồ hôi lạnh nhẹ toát ra trên trán tôi. Anh ấy thực sự không phủ nhận điều đó. Anh ấy thực sự có anh trai sao? Tôi mở ngay hộp thoại 602, gửi tin nhắn cho anh ấy. Tôi đã tìm thấy anh trai của bạn. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với 302, nhưng có 2 khả năng, nó tương đối và có thể xác định được. Chắc có điều gì đó bất thường ở đây. Đây cũng chính là nguồn gốc của nhiều điều kỳ lạ xảy ra tối nay. Đầu tiên là anh ấy đã lộ mánh. Anh ấy bị giam cầm ở đây bởi thứ đó. Đã hơn 1 năm rồi, anh ta đang bị thao túng để kéo tôi xuống. Khả năng thứ hai là anh ấy vẫn còn sống. Anh ấy không ở cùng thời gian và không gian với chúng tôi. Anh ấy đã bị mắc kẹt trong thời gian và không gian này. Vì vậy, nó không chỉ xảy ra như 1 năm trước. 302 cũng tương tự. Chúng ta cũng có thể giao tiếp với 302 một cách suôn sẻ. Điều này có nghĩa là tôi cũng sẽ như 302, bị đưa vào một không gian không xác định. Và khả năng thứ hai, không thể trả lời một câu hỏi khác. Tại sao 302 ngay từ đầu nó lại nằm trong nhóm chủ nhà? Giống như 602, họ không đến từ tòa nhà ký túc xá. Anh ấy không thể tham gia nhóm ký túc xá. Điều này cũng có nghĩa, vậy thì tôi không thể đến nhà 302 để trốn thoát được. Có Chúa mới biết chuyện gì sẽ xảy ra. May mắn thay, lúc này 602 cuối cùng cũng trả lời tin nhắn của tôi. Cuối cùng bạn đã nhận ra mình là ai chưa? Tôi hoàn toàn bối rối. Cuối cùng tôi đã nhận ra mình là ai. Tại sao thứ này lại hấp dẫn đến thế? Có lẽ nào tôi là anh trai của anh ấy? Làm sao có thể? Đừng nói, tôi chưa từng gặp tai nạn nào cách đây 1 năm. Điều quan trọng hơn là tôi không có anh em ruột thịt nào cả. Nhưng sau đó tôi nghĩ về nó. Có lẽ tôi có thể tận dụng cơ hội này, lấy ra những gì 602 nói. Tôi đã trực tiếp gửi tin nhắn cho anh ấy. Chính xác thì nơi này là gì? Có cái gì đó. Liệu tối nay chúng ta có gặp phải chuyện khủng khiếp như vậy không? Bạn vẫn chưa tìm ra nó à? Đây là phần bạn thiếu. Không sao cả. Tôi sẽ nghĩ ra cách. Đợi tôi thêm chút nữa. Tôi thậm chí còn bối rối hơn. Phản ứng của anh ấy thật sợ. Tôi không đoán được nữa rồi. Trực tiếp hỏi với anh ấy. Tôi không hiểu. Tôi không phải là anh trai của bạn. 302 là anh trai của bạn. Anh ấy đã sống ở đây được 1 năm rồi. Bây giờ tôi đã tìm thấy anh ấy cho bạn. Vậy thì bạn có thể giúp tôi sống sót. Tôi nghĩ những lời này đã được nói đủ rõ ràng. Nhưng 602 đã nói với tôi, hóa ra bạn thực sự vẫn chưa tìm ra thứ đó. Bạn có biết bây giờ là năm nào không? Tôi choáng váng. Không phải năm nay là năm 2024 sao? Tôi lại càng bối rối hơn. Tôi không khỏi hỏi anh ấy. Tất nhiên là năm 2024 rồi. Có thể là năm nào khác được không? Năm nay đã là năm 2025 rồi. Tôi chết lặng. Tin nhắn của anh ấy lần lượt đến. Bạn có biết về khoảng cấp không đến thời gian không? Nơi ma quái này có vẻ huyền diệu và tình cờ có điều gì đó. Nó luôn cám dỗ mọi người hoàn thành một loại nghi lễ nào đó để kích hoạt sức mạnh của mình. Vậy bạn hiểu ý tôi chứ? Không, thời gian gấp. Lúc đó tôi mới thực sự hiểu câu đó. Đây là đoạn anh mất tích. Tôi mới nhận ra người mà 602 đang tìm thực sự là tôi. Nói cách khác, tối nay tôi sẽ hoàn thành buổi lễ, sẽ biến mất trong thế giới thực. Hôm nay, 1 năm sau, hắn đến tìm tôi. Lại phát hiện gặp được tôi 1 năm trước, nhưng tôi vẫn không hiểu logic. Nhưng dường như đã không kịp rồi, bởi vì 602 lại gửi cho tôi mấy tin nhắn nữa. Vẫn không thể tìm ra cách để ngăn chặn buổi lễ. Không có cách nào, chỉ có thể làm như vậy thôi. Hãy nhớ điều đó. Có hệ thống ngắt kết cả phải ngăn chặn nghi thức ban đầu. Đó là những gì đã xảy ra với anh tối nay. Tôi không biết phải trả lời anh ta cái gì, bởi vì cái gọi là nghi lễ, nó vẫn chưa xảy ra. Tại sao hắn lại cảm thấy đã không còn cách nào nữa? Không lâu sau, tôi nghe thấy trên lầu có một âm thanh đập mạnh. Rõ ràng là âm thanh phát ra từ phòng 302. Âm thanh ồn ào này kéo dài 1-2 phút. Sau đó hoàn toàn im lặng. Nhưng tôi muốn nghe. Vì vậy, sau khi âm thanh trong hành lang biến mất, tôi nhẹ nhàng mở cửa và đi ra ngoài. Tôi thấy trên cầu thang có dấu vết của một cuộc đấu tranh. Lên lầu cũng có, tầng dưới cũng có. Rõ ràng là 602 hoặc 302 xuống lầu. Vết thương cũng là một trong số bọn họ. Nhưng xuống lầu đi ra tòa nhà này rõ ràng là không khôn ngoan, cho nên tôi dự định lên 302 đi xem tình hình, bởi vì tôi có cảm giác chắc chắn có người đã chết. Nhưng tôi không hiểu
Tôi đến trước cửa 302 phát hiện không có đóng cửa. Tôi đi vào, một mớ hỗn độn trong phòng khách tối tăm. Trên mặt đất cũng có dấu vết đánh nhau, nhưng không tìm thấy ai. Sao lại là hai người vừa xuống? Tôi càng không hiểu nữa. Lúc này tôi cũng nghe thấy tiếng động bên ngoài. Tôi vội chạy ra ban công nhìn xuống. Bên kia, tầng dưới, không gian chúng bị cây xanh chặn lại. Một số người đã tụ tập. 6 người trong số họ đang cầm cột phơi quần áo. Tôi run rẩy giơ điện thoại lên, phóng to camera, quay video cảnh tượng kinh hoàng này. Nhưng nhìn vào những gì được ghi lại trên màn hình, tôi càng cảm thấy quen thuộc. Phát hiện ra là góc nhìn của video 602 gửi cho tôi. Sau khi nhận ra mình đã xem cảnh này, tôi sợ cả người lùi lại vài bước. Tôi chắc chắn đã nhìn thấy cảnh đó. Thì ra là vậy, tôi cũng biết. Họ vừa nói về ai vậy? Thì ra 602 đã làm chuyện như vậy. Còn anh ta có thể ở bên cạnh không? Đột nhiên đầu tôi đau, xung quanh cũng quay cuồng. Khi tôi thức dậy lần nữa, khám phá thời gian đến năm 2025 ngày hôm nay, cuối cùng tôi cũng hiểu, nó giống như một giấc mơ. Cùng với một giấc mơ khác, thời gian và không gian thực sự có khoảng cách. Tôi cũng hiểu tại sao 302 cứ để tôi ra ngoài. Hắn thật sự muốn tôi chết. Bởi vì tôi chết tiệt, anh ta không cần phải chết. Vậy chuyện gì đang xảy ra với 602? Hình như tôi cũng hiểu rồi. Bởi vì tôi nhớ ra 602 ném cho tôi lịch sử trò chuyện đó. Trên thanh trạng thái ảnh chụp màn hình có hiển thị năm. Con số tôi nhìn thấy là năm 2033. Tôi thậm chí biết điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Tôi chỉ cần lừa 202 ra khỏi tòa nhà là có thể hiểu hoàn toàn. Sau này có thể 602, cũng có thể mất 601.